sám nguyện trang nghiêm đài sen ngự tọa đại hùng từ phụ thích ca đệ tử lắng lòng thanh tịnh bàn tay chắc thành liên hoa cung kính hướng về điều ngự dâng lời sám nguyện thiết tha đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu dài không được sớm gặp chính pháp bao nhiêu phiền lụy đã gây bao nhiêu lỡ lầm bụng dại vô minh che lấp tháng ngày Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân tự ái dẫy đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây lên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nông nổi, con đường chính niệm lãng sao, chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận, oán kiều. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chuốc khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây lên nội kết dài lâu, nay con hướng về tam bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui nhưng vì chưa biết tưới tẩm hạt lành không mọc tốt tươi cứ để khổ đau tràn lấp làm cho đen tối cuộc đời quen lối bỏ hình bắt bóng đuổi theo hạnh phúc xa vời tâm tứ bận về quá khứ hoặc lo rong ruồi tương lai quanh quẩn trong vòng buồn giận Xem thường bảo vật trong tay, dày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu khổ miệt mài. Giờ đây trầm sông bảo điện, con nguyện sám hối đổi thay, để từ tâm thành quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát, Thanh Văn, Diên Giác, Thánh Hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỡ triền miên, xin lấy cam lồ tịnh thủy tưới lên dập tắt não phiền xin lấy con thuyền chính pháp đưa con vượt nẻo an khiên xin nguyện sống đời tỉnh thức học theo đạo lý chân truyền thực tập nụ cười hơi thở sống đời chính niệm tinh chuyên đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu vườn tâm ươn hạp giống tốt vuôn chồng hiểu biết thương yêu xin nguyện học phép quán chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu thấy được tự tính các pháp thoát ngoài sinh tử trần lao nguyện học nói lời ái ngữ thương yêu chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui tới mọi nẻo giúp người bơi nỗi sầu đau đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn dày sâu tín thành tâm hương một nén đài sen con nguyện hồi đầu nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu Nguyện xin chuyên cần tu tập Vuông tròn đạo quả về sau Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Nam mô cầu sám hối chư Phật Nam mô cầu sám hối Phật Đà